chủ đề Chelsea có nguy cơ bị cấm thi đấu ở Cúp châu Âu. Chelsea có nguy cơ bị cấm tham dự tất cả các giải đấu UEFA khi câu lạc bộ này nghi ngờ vi phạm các quy định tài chính một cách nghiêm trọng. Chelsea hiện đã đứng thứ 7 trên bảng xếp hạng Premier League và vẫn còn cơ hội tham dự Cúp châu Âu mùa tới. Tuy nhiên, đội bóng thành London sẽ phải tuân thủ các quy định tài chính của UEFA khi trở lại các đấu trường châu Âu. Quy định cấp phép và tài chính bền vững của UEFA FSA được thiết lập chặt chẽ hơn nhiều so với quy định tài chính bền vững của Premier League (BSR). Premier League cho phép các câu lạc bộ lỗ đến 105 triệu bảng trong 3 mùa giải, trong khi UEFA chỉ cho phép lỗ đến 68,5 triệu bảng trong 2 mùa giải. Chelsea gần như nằm trong phạm vi BSR nhưng sẽ khó khăn hơn để họ tuân thủ FSR. Theo tiết lộ từ Football Insight, Chelsea mùa giải 2023-24 đã lỗ một khoản tiền đáng kinh ngạc lên tới 90 triệu bảng sau khi đầu tư mạnh vào 2 kỳ chuyển nhượng. The Blues đang phải chịu áp lực rất lớn trong việc cắt lỗ và tuân thủ các quy định của UEFA ở mùa giải tới. Nếu không đáp ứng được yêu cầu, Chelsea sẽ bị cấm tham dự tất cả các giải đấu của UEFA. Theo tiết lộ của Football Insider, một đội bóng khác của Premier League là Aston Villa cũng đã phải cắt giảm ngân sách chuyển nhượng. Điều này để họ có thể đảm bảo tuân thủ các quy định của UEFA khi chuẩn bị thi đấu ở Premier League. Trước đây, UEFA từng ra lệnh cấm tham dự các cúp châu Âu đối với hai đội bóng là Galatasaray và Juventus vì họ đã vi phạm